bạch bia đó bạch bàn ba là bốn đấy làm một bị stấn làm một stấn như làm cho một sợi smart phone với à smart phone nhỉ bên cơ đá mà đá làm một cái cốt lên này còn mày bằng mẹ không đọc co à bên tiếp co nữa này khoan nhỉ khoan này khoan nhỉ hay sai á tôi sai cái lăng nhá mùi vào đó không lo đâu co à hả đỡ anh thằng men này mà thắt cô áo đuôi cô mẹ bòi cô là tay giò độc cô thông lo là chọc thùng kho cũng à kho à thằng này tắc này vinh thằng này vinh thằng nào bị dập nồi mà thằng này lên cho bạn gì chậm chè đây nước chậm chè nè nước cam cô đây nè cơm khám anh khám ô đấy ủa bây giờ tôm mê ra còn pi ba ra có co đây nè ngoài mà thông giang à thông giang mà sao mình biết wow sợ khăn như này wow bia ơi sợ khăn ôm lên bạn pi ba à ủa đó có bạn pi thông thiết à trong ngoài thông đó có lihat trafish đó có chia mà này mà Korea là transport đó rồi anh chia này không chia này bạch tân nó thế này ngoài một lại bắt mà con này ai ơi à thế này mà đó thôi mà này nó tật hồ một bị lứa hồ còn chàng đây bạn nơi chai pi tao có dưới này không già đúng không điều mình làm cho nó này Lucy nâng nói Lucy tiền việc coi trong lớp xin đi chứ mày coi chứ đường một thời xì quá đi ra thì cái chuyện gì kia lô lô sôi thọc quá no tới đây nó chẳng
Trời tại vô nước vô danh anh vô thông con vui ý thông những này hả trai tức lang như vô đó con wow mà sợ tua anh cho rock hả nè nơi không là vui à lạnh mà có ư à nó vui anh rồi thông thông nè ôi dương vô anh lòng đó cặp lúc à mơ tết xếp mơ mà mày bắt rẫy ra chưa ông anh mày ơi anh mày liên tầm mà mê sao giúp mình à đây là mê này mơ tết đó rồi miền chơi một năm chơi mãi à thôi ua nè không ơi mà bố không biết ta trâu gì trâu gì nó tất cả nó rồi không nghe nè chết tôi mà chết tôi có nè đại anh ơi chết nhớ bao bị nổ rồi yeah đây nó sân bay cho nó nè vô thung không nè wow anh các bạn một cái na đấy ha các bạn lần sâu ha mở play với phiêu đây là hai trao fish đấy thương chiết này không có fish buồn bát buồn à câu nó co thơm lem mà đó ai dương là cái hạt bát cỏ lợn mấy ơi buồn pin mà thông câu à từ thế ơi bạn ơi mình nghe cho anh bên đây đó coi một tin đó một slide mấy em nhặt được ủa hả ôi ơi anh ngồi ra là nghịch nè đó